the information that we covered. Bác nói là tất nhiên thì bác rất là vui nếu như mà anh chị mình đặt câu hỏi, nhưng mà mọi người phải nhớ là mình phải đặt câu hỏi trong cái trọng tâm chứ không phải là đi lan man thì mình không có thời gian nữa. We're waiting for something. We have a computer malfunction, so what we can do is we can start out answering questions about anything that we didn't understand yesterday. Thì bây giờ trong lúc mình đợi cái màn hình nó lên á, thì bác muốn là mình sẽ, nếu anh chị ngày hôm qua có câu hỏi nào mình không hiểu về cái bài mình học thì có thể là mình đưa đặt câu hỏi. Anything that maybe we didn't understand with flexibility, cardiovascular training, anything that we covered yesterday. Có câu hỏi về luyện tập dẻo dai, hoặc là luyện tập tim mạch, hô hấp. No question at all. Nhớ là Are we shy again? Không có câu hỏi hay là mọi người chưa đặt câu hỏi? Tại vì mọi người nhớ là mình phải đặt trong cái trọng tâm bài nha. Coi tài liệu thì là về cái hình thức tập luyện nó có 4 cái hình thức là tập luyện về sự linh hoạt, tập về trọng tâm, tập về thăng bằng, tập về sức bền. Thì trong quá trình học như vậy là học rất là nhiều cái động tác, rất nhiều cái bài tập. Rồi bây giờ thứ nhất là không có nhớ được là những cái bài tập nào nó thuộc về cái hình thức nào. Tức là ví dụ như là bài tập trọng tâm nó gồm có những cái bài gì đó, thì bây giờ thứ nhất là có thể nhớ cái bài đó nhưng mà không biết phân loại nó vô cái nhóm nào. Đó, rồi là cái bài tập về tim và phổi ấy, thì không biết là nó nằm trong thuộc về cái nhóm nào trong 4 hình thức này, hay là nó là thêm một hình thức thứ 5 là về tim và phổi riêng. It's a big long question. Okay. The question, if you don't know what exercise belong to balance training, flexible training. What is what? The exercise for different type of training, like balance, flexibility, resistance, cardiovascular. What about it? They don't know exercises for those things. Okay. So when we talked about cardiovascular training, we talked about fit, correct? Thứ nhất là khi mình nói về các bài luyện tập tim phổi thì mình sẽ liên quan đến từ là fit. Các anh chị có nhớ không ạ? Yeah. So we understood frequency, how often to train. Thì thứ nhất là từ F, đó nghĩa là sự thường xuyên, có nghĩa là mình phải tập luyện bao nhiêu lần một tuần. Intensity, we talked about what your heart rate should be, using a couple of formula, how to find that. Thì tiếp theo là cường độ, ngày hôm qua mình học cường độ thì nó sẽ liên quan tới gì ạ? Tới nhịp tim. Time, we talked about how long for a beginner to start training. Và tiếp theo là thời gian tức nghĩa là mình sẽ tập luyện một cái bài đó bao nhiêu lâu, trong vòng bao nhiêu phút. For type, what type of exercises should we do? Còn tiếp theo là phân loại tức nghĩa là mình sẽ sử dụng cái hình thức luyện tập So, nào. how do we decide what type of exercise that we're going to do for cardiovascular training? Rồi thì lúc đó thì mình sẽ là có một câu hỏi là như vậy để mình phân biệt được cái hình thức luyện tập thì mình phải dựa vào cái gì ạ? Nếu mình đưa ra một cái hình thức luyện tập, bạn biết giơ tay lên. Okay, we find out what it is that they enjoy to do. So if they want to run on a treadmill, that's a great exercise for them. If they want to join a group X class, that's a great exercise. Who love to swim? Ở đây ai thích tập bơi? Okay, that's a great exercise for you. Who love to run? Ai thích chạy bộ? It's a great exercise for you. Who love to play basketball? Ai thích chơi bóng rổ? It's a great exercise for you. Okay, so the type of exercise has to do with, when it comes to cardiovascular, has to do with what it is they most enjoy doing. Thì cái phân loại mà khi mình nói về cái gọi là luyện tập cho cái tim mạch thì nó sẽ liên quan tới là cái sở thích của người tập. Mà đó là những cái bài tập về sức bền. When we talked about flexibility, we talked about 3 types of flexibility. Rồi, cái phần tim mạch là xong rồi nha, nó là về sức bền nha. Đó là những môn thể thao về sức bền, những bài tập về sức bền. Còn về tiếp theo là về dẻo dai thì mình sẽ là nói về 3 loại căng giãn. First, we divide the exercises between active isolated, Thứ nhất là về căng cơ linh hoạt, dynamic, căng cơ động,
which we use for warm up before the exercise. Đó là hai cái căn cơ mình sử dụng giống như là khởi động trước khi tập. Those exercises, the stretching exercises, should have to do with the type of resistance training that we're going to do to follow. Rồi và cuối cùng là căn cơ tĩnh. So when we talk about static training, what is static stretching? What do we use that for? Rồi mọi người, mình căn cơ tĩnh thì mình được sử dụng để làm gì ạ? We talked about it yesterday. Chưa, cái tay lên, giơ tay lên. Correct posture. Correct posture. To help correct the posture. So we need to look at the posture. So if they have forward head, anterior pelvic tilt, then we need to help identify the muscles that we need to stretch. Thì căn cơ tĩnh thì nó sẽ giúp là mình sẽ chỉnh sửa tư thế, vì vậy nó sẽ liên quan đến cái việc là mình xác định cái tư thế của người khách hàng là người ta như thế nào, sau đó mình sẽ xác định các nhóm cơ để căng giãn. Yes, question. Dạ không? Dạ không? Okay. So, then resistance training, we didn't really talk about all the exercises to do because there's thousands of them. Rồi và tiếp theo là những bài tập kháng lực. Bài tập kháng lực thì mình không có nói nhiều tại vì nó có rất là nhiều bài tập. Okay. What we did is we focused on exercises that we could do in a client's home with a body weight, or maybe with something simple like a towel. Bài tập kháng lực là tất cả những cái bài tập mà mình sử dụng tạ hoặc là mình sử dụng cơ thể của mình để luyện tập, gọi là kháng lực. Okay. And as far as balance training, many of those can be incorporated with the resistance training, or if they're very, very beginner, it can be just simply something as standing on one leg or marching. Về tập thăng bằng thì có thể là nó sẽ nằm trong phần tập kháng lực, nhưng mà về cơ bản đơn giản nhất tập thăng bằng tức là cái cách cơ thể của mình sẽ đứng vững trên một chân. Okay. So I don't know if that kind of helps talk about that, because we did talk about all the exercises we could do. Như vậy thì mọi người đã rõ chưa? What we want to do today is talk about program design, about when to actually do them. We're going to do that as soon as the computer gets up on the board here. Tại vì hôm nay mình sẽ còn một phần nữa là thiết kế chương trình đó, thì lúc đó mình sẽ đi vào là trong một cái chương trình tập thì mình sẽ sắp xếp những bài tập như thế nào. But inside your book, we give you an example on page 26. Mọi người dở trang 26 ra, thì đó là một cái ví dụ về việc là thiết kế chương trình luyện tập. The program design is what our primary focus is today. Thì thiết kế chương trình là cái mà mình sẽ tập trung vào ngày hôm nay. Okay. It's kind of the order in which we will do to lay out. Thì nó sẽ liên quan đến việc là mình sẽ lên một cái sườn luyện tập cho khách hàng của mình. You know where we're at with the PowerPoint? Yeah, I don't know where. We're supposed to have a PowerPoint. Okay. So when we're looking at doing program design, how long should we warm up? Rồi mọi người nhìn vào trong cái khung á, mọi người thấy là đầu tiên là khởi động thì mình cần phải bao nhiêu lâu ạ? Bao nhiêu mọi người ai biết giơ tay lên hả? 5 to 15 minutes. I Rồi. would accept that. Ok. Thì từ 5 tới 15 phút. Okay. Why would we only pick 5 minutes? Tại sao là mình lại chọn là 5 phút ạ?
Because the client's in a hurry, why would we only pick 5 minutes for a warm-up? Thì bác nói là tại sao mình warm up cho khách mà mình chỉ làm có 5 phút thôi. Anybody know? Ai Who biết would không we ạ? pick 5 minutes for? What type of client? Rồi, ở đây ví dụ như là ai sẽ dùng 5 phút để khởi động cho khách hàng. Nếu mà khách hàng mình như thế nào thì mình sử dụng 5 phút để khởi động. Somebody different. Có ai biết không ạ? Nếu mà nhiều mà chúng ta vô Vậy là đối với khách hàng mới những lần đầu mới tập đó, thì mình khởi động cho họ khoảng 5 phút thôi để họ không mất đi quá nhiều sự hào hứng. Tại vì khởi động quá dài á, thì họ bắt đầu thấy chán, chờ hoài chỉ thấy là được bài tập. Và cái mà họ thường hay nôn nóng nhất là cái mong đợi được bài tập rất sớm. Good. Good. Somebody that's maybe not very strong, maybe 15 minutes would be an entire workout for them. Tại vì đối với những người mà người ta mới tập đó, có thể là 15 phút đó là đã một bài tập của họ rồi. Okay. And when we're doing a warm-up cardio, what is our goal? Như vậy thì khi mà chúng ta sử dụng các bài tập về tim mạch đó là cardio, mình khởi động á, thì mục tiêu để làm gì? It's probably very easy for the beginner client. Tại vì cái đó thì nó rất là dễ cho người khách của mình, người ta tập, người ta có thể đi bộ, người ta có thể làm gì cũng được, chỉ cần có khoảng 5 phút thôi để làm tập. What would our goal be? 5 minutes of Okay. Our goal is, you can use your watch for this. Our goal during the warm-up is just to get the heart rate up above 100. Thì cái mục tiêu là khi mà mình sử dụng những cái bài tập cardio như vậy á, thì trong 5 phút đó, cái nhịp tim của khách hàng mục tiêu là phải là trên 100. This helps prepare the body for more rigorous exercise in a few minutes. Tại vì khi mà cơ thể mà nhịp tim của khách hàng trên 100 á, thì lúc đó thì cơ thể họ mới sẵn sàng để tập. Okay. So, and what is a good warm-up for a beginner client? What would you guys use for a warm-up? Ví dụ như là bây giờ anh chị khách hàng mà mới của mình đó, thì mình sẽ sử dụng các phân loại gì để mình What's a good mình exercise? làm khởi động cho khách hàng. Không, có nghĩa là mình sử dụng cái gì, mình sử dụng loại hình gì. Ai biết giơ tay lên là mình sử dụng loại hình gì ạ? chạy tại chỗ. Walking. Very good. Just Yeah. simple walking. Chỉ là đi bộ thôi. Take them, walk them around the block, maybe walk up the stairs, any kind of basic walking. Kind of, any what she said, walking. We can, I mean, if we live in an apartment, we can walk up the stairs, we can walk around the park. Walking is very, very good. Thì đối với khách hàng mà mới tập chị chỉ cần người ta vận động thôi, người ta đi thôi, người ta làm gì đó khoảng 5 phút để cho cái nhịp tim người ta tăng là khởi động rồi. Okay. And then after we've done walking, we look at a book. What should we actually do next? Rồi mọi người nhìn vào trong cái sách của mình á, sau cái chữ khởi động thì tiếp theo là chữ gì ạ? Không, cái từ. Từ gì ạ? Bên cạnh từ khởi động anh chị. Okay. So what we do next, we can do some core training, especially for the basic client. We can do some very simple core, maybe put them in a plank, maybe for 3 or 4 sets of only 10 to 30 seconds. Thì sau khi mà mình khởi động thì mình sẽ bắt đầu tập cho phần trọng tâm, thì nó sẽ nằm ở một là khoảng từ 2 tới 3 bài. Là phần trọng tâm của mình thì lúc này á, mọi người phải nhớ liên quan lúc mà mình học á, thì nó sẽ tập trung vào phần bụng, So cơ, for trọng tâm và phần lưng core, we sau, should use bên dưới. like a plank and maybe like cobra. Thì sẽ có 2 bài tập mà mọi người hay dùng là động tác plank và động tác cobra là rắn hổ mang. Plank là bắt cầu, And flow bridge. hoặc là động tác floor bridge là cây cầu. Động tác plank mọi người biết không ạ? Rồi cobra là COBRA. Go to program design. Floor bridge chị chỉ cần nhớ 2 cái đó thôi được rồi. 2
cái đó thôi chị. Động tác plank và động tác rắn hổ mang mọi người có thể viết bằng tiếng Việt cũng được. Nếu mà từ cô ra chưa biết thì viết bằng tiếng Việt là rắn hổ mang. Mọi người biết cái bài tập rắn hổ mang trong yoga không ạ? Đó. Động tác plank thì mình tập hàng ngày rồi đúng không? And then for balance, we could Uống người hả? Rồi mọi người ơi, khi mà mình tập chơi trọng tâm xong mình sẽ qua là tập là thăng bằng. for the beginner client, just slow marching. Rồi đối với khách hàng mà mới của mình đó chỉ là cho người ta bước một chân lên. Then as the client becomes more advanced, we can start incorporating balance and core into the normal exercises. Rồi và khi mà khách hàng của mình người ta đã gọi là người ta đã tập người ta tốt rồi đó thì mình có thể là kết hợp giữa động tác luyện tập thăng bằng và tập với nhau để tạo ra một cái bài tập mới mà khó hơn. Maybe they would do lateral raises front and side on one leg. Đó, hoặc là người ta sẽ làm động tác như bác Ao đang làm đó. Cái này bài tập thì nó rất là nhiều. Nghĩ là mình tốt nhất là ví dụ như học xong thì mọi người có thể tự tìm hiểu là những bài nào liên quan tới cơ trọng tâm, những bài nào liên quan tới thăng bằng. Now what we have up on the wall here, this is if you have access to a facility like California. Thì đối với những cái bài mà ở trên là bằng tiếng Anh đó thì sẽ sử dụng rất là nhiều dụng cụ. Thì anh chị muốn tập bài này thì phải vào phòng tập. And I know you see a lot of exercises up here that we didn't discuss because we sit in the classroom and we're primarily focusing on training clients in their home. Và những cái bài này thì anh chị nếu mà tìm hiểu thì họ sẽ có nhiều bài mình chưa bao giờ mình tập. Tại vì cái lúc mà mình học á, thì mình sẽ học trong phòng, mình không có đủ dụng cụ để mình có thể tập những cái bài này. Okay. So then we go into resistance training. Rồi sau khi mà mình xong hai cái phần là trọng tâm với lại khởi động rồi trọng tâm rồi căng thăng bằng thì mình sẽ vào phần chính là tập kháng lực. Okay. So this is where we want to spend a little bit of time now, and I need some input back from you guys. Rồi cái bài này nó quan trọng nên là bác muốn mọi người chú ý và mình cùng học và trả lời câu hỏi. Most of the time, the client can do a warm-up. They can walk by themselves. They can walk on the treadmill by themselves. That's very easy to do for warming up. Thì đa số thì đối với khách hàng khi mà người ta khởi động người ta chỉ cần là sao là bước lên máy chạy bộ và đi thôi. Cái đó rất là đơn giản đúng không? Okay. Most of the clients can probably march in place and probably do a plank by themselves. Rồi như chúng ta biết rồi, cũng cái phần giống như là động tác plank hoặc là những động tác về thăng bằng rất là đơn giản, người ta vẫn có thể tự tập được. What people think of when they think of a personal trainer, they think of somebody out there working with them on the equipment, taking them through something that's very difficult that they can't specifically do by themselves because either physically they don't know how, or maybe they don't actually have the motivation to do it by themselves, which is more often the case. Rồi, và cái phần mà gọi là quan trọng đó là phần luyện tập kháng lực. Tại vì luyện tập kháng lực đó thì phải cần có một người gọi là huấn luyện viên để hướng dẫn. Tại vì đây là những cái bài tập mà nó sẽ khó hơn. Những người mà bình thường thì người ta cũng sẽ là không biết kỹ thuật tập như thế nào, hoặc là người ta cũng không có cái động lực để người ta có thể tập. Now, we didn't spend only a few minutes time learning how to use body weight, push-ups, squats, we didn't learn so many new exercises. Và chúng ta thì không có học nhiều những cái bài luyện tập mới. What we primarily focused on is how do we posture ourselves, how do we communicate, how do we actually coach the client. That's what we actually focused on. Cái lớp học đó mà bác muốn mọi người tập trung á là chính là cái việc mà mình sẽ phải là hướng dẫn khách hàng của mình như thế nào, cách mình coaching cái người khách hàng của mình. Okay. What I highly encourage you guys to do from the first day, I still, now that TED's over, what I ask you to do again is maybe come to our club, go to another club, practice all the different things there are to practice and try. There's thousands of different exercises out there. Thì ý của bác cũng là tự mình học thôi, ví dụ giống như là không những là mình học ở
đây mà bác muốn là mọi người cũng phải là thực tế đi vào học tập và phải học. Tại vì những cái bài mà về kiến thức luyện tập nó rất là nhiều. Mình học trong đây không có đủ đâu, đây là chỉ là đưa cho mọi người về cái khái niệm thôi. And you're going to go online and you can see thousands of different type of workout programs. Rồi cũng giống như là các bạn anh chị mà lên trên mạng đúng không ạ, mở mạng lên internet lên thì có rất là nhiều bài tập, nhiều bài rất là hay, nhìn lạ. The cool thing is they probably all work. Thì cái đó là cũng là một phần là do mình thôi, nếu mà mình muốn phát triển, mình muốn học thì mình phải từ bản thân mình. But all the programs don't work for everybody. Thì khi mà anh chị tìm hiểu trên mạng nó có rất là nhiều chương trình luyện tập, nhiều bài tập, nhưng mà không có nghĩa là những cái bài tập đó nó sẽ phù hợp với chúng ta. There's bodybuilding programs, there's CrossFit programs, there's power yoga programs. Hoặc là những chương trình có thể nói như là dành cho những vận động viên cự tạ, hay là những chương trình tập luyện sự linh hoạt dẻo dai cho những người tập yoga. What you need to do is to find out what style actually fits you, just like when we talk about choosing what type of cardiovascular equipment is the best equipment for you. The training program, it works the same. What it is that you enjoy doing, that's the best program. Thì ý của bác là khi mà anh chị tìm hiểu những cái chương trình luyện tập như vậy á, thì mình cần phải biết là chương trình luyện tập nào nó phù hợp với mình, chứ không phải là mình lên mình thấy hay quá thì mình lấy về mà nó không phù hợp với lại sức của mình. Thì cũng giống như là khi mình lên chương trình thiết kế cũng vậy, khi mình lựa chọn những bài tập, không phải là mình thấy ở đâu hay là cái gì nó lạ mình bỏ vào để cho khách hàng của mình tập, nó không phải là như vậy, tại vì nó không phù hợp với khách hàng của mình. Olivia, myself, Lucy, when we train, we tend to follow more of a bodybuilding type program. Not that it's the best program, it's just that's what we enjoy doing. Thì giống như là bác nói, như là ví dụ giống như là bác hoặc là tụi em ở đây á, thì khi mà luyện tập chẳng hạn, tụi em phải chọn cho mình một cái hướng đi, ví dụ như là hướng theo kiểu là xây dựng cơ thể, theo kiểu là vận động viên thể hình. Thì đó là cái mà mình thích mà mình hướng tới. Như anh chị ở đây mình sẽ có cái hướng đi riêng, mình muốn tập để khỏe hơn, hoặc là mình muốn tập để đẹp hơn. CrossFit or PTX Square, this is it's kind of a new revolutionary thing where we've just taken bodybuilding type programs and we just move them really fast. Thì giống như là anh chị có vào trong câu lạc bộ của California thì thấy là trong California rất là nhiều chương trình luyện tập. Thực ra nó cũng là từ một cái phần là luyện tập cho cơ thể, là thể hình mình đẹp thôi, nhưng mà nó sẽ thay đổi về cái cường độ như thời gian hoặc là những cái nhịp độ tập để nó mang tới mục tiêu khác dành cho người tập. And when you go on YouTube, you'll see so many other type of name brands where somebody's branded a type of workout. Why wouldn't you like to do? Rồi cũng quay lại là ví dụ như là lên trên YouTube đúng không, anh chị sẽ thấy rất là nhiều chương trình luyện tập có những cái tên rất là mới lạ, thì người ta cũng là từ những cái căn bản người ta xây dựng một chương trình và người ta đặt tên cho nó. But as far as choosing where to start for yourself or where to start for your client, we probably need to start more of a beginner type program. Ví dụ là mọi người muốn tập chương trình nào thì mình bắt đầu cũng phải là từ những cái căn bản mình đang học như thế này, những cái gì mình chỉ thấy được trong sách, và mình chỉ cần phải làm tốt những cái căn bản thôi, rồi sau đó mình sẽ nghĩ đến cái việc là mình sẽ phát triển thêm. Something that we can perform 15 repetitions, even though it may be difficult, we can do 15 repetitions with good form. Giống như là chỉ là cái vấn đề không phải là mình học nhiều, mà vấn đề là mình học chất. Cái như là một động tác mình có thể là làm đi làm lại nhiều lần, nhưng mà mình phải làm thật là chuẩn hoặc là đúng và kỹ thuật. Okay. So, question about that part so far. Rồi mọi người có câu hỏi không ạ? Okay. So when we come to weightlifting, no. Question. Dạ anh ơi, anh chỉ cần đứng dậy anh đi một vòng đây, tim của mình cũng lên 100 rồi. So now we know that we can pick many types of exercise so long as it suits for the client. We know that one of the acute variables that we need to do is we need to use 15 repetition. 15 repetition. You understand what I'm saying? Yeah. Thì khi mà mình luyện tập cho khách hàng thì bây giờ mình sẽ có một cái mức gọi là một động tác mình sẽ tập 15 lần.
Okay. So, but some of the other things that we need to be able to control is how many sets, how many times do they do 15 repetitions? Và bạn nhớ là mình làm 15 lần như vậy thì bây giờ mình sẽ kiểm soát là 15 lần đó họ sẽ làm được bao nhiêu hiệp. Không, không So, là we mình can nói đến thứ control- nhất là lần ha, rồi tiếp theo là hiệp. Okay. So we can control how many sets, how many repetitions, how fast can they go, how long do they rest in between. Rồi mọi người thấy cái chữ mà set, rest, tempo với lại rest không ạ? Rồi mọi người vừa nhớ kỹ cho em nha. Thì cái thứ nhất là cái set á, là số hiệp mà người ta đi. Rồi sau đó mỗi hiệp thì có bao nhiêu lần là rep. Và sau đó là tempo tức nghĩa là cái nhịp á, nhịp chậm hay nhịp nhanh. Và cuối cùng là rest tức nghĩa là người ta sẽ nghỉ giữa các hiệp là bao nhiêu giây. Okay. So we call this circuit training. Thì đây chúng ta sẽ gọi là circuit training, tức nghĩa là tập luyện xoay vòng. But a company called CrossFit actually just branded circuit training, and we call it CrossFit. Nó có nhiều người ta sẽ gọi đây là chương trình luyện tập CrossFit. Nếu mà anh chị nào đã từng nghe về chương trình luyện tập này, CrossFit. Okay. I've seen some other way. I think Nike has T90. T90. Thì giống như là nếu một cái hãng Nike á, người ta cũng sẽ có chương trình luyện tập y chang vậy, nhưng người ta đặt tên là T90. California, we call it PTX Square. Thì ở Cali tụi em thì cũng là chương trình luyện tập này, nhưng mà tụi em đặt tên là PTS2. They're all forms of total body circuit training. Thì cái này là chương trình luyện tập cho toàn cơ thể. Đó là luyện tập kháng lực. Được không ạ? Đây là luyện tập chính. Nhưng mà nó khác biệt là cái thời gian nghỉ của nó, anh chị thấy thời gian nghỉ nó bằng không? Okay. Đó là liên tục thì nó được gọi là luyện tập. So Xây dòng. my suggestion, you can, something now that we've got through a lot of this, the knowledge, we can take that knowledge, we can go into something simple as YouTube and just look at total body circuit training. And we can see lots and lots of different type of programs. Thì đây là cái khuôn mẫu anh chị, tại vì mỗi chương trình luyện tập nó sẽ có sự thay đổi ở cái 4 cái cột như vậy. Thì nó sẽ tùy vào chương trình luyện tập mà người ta thiết kế ra. Mình có thể là thay bằng những cái động tác, rồi sau đó mình thay vào cái số chương trình. Okay. So, or we can go to a facility like California and we have all the programs inside already laid out for you. Còn không thì giống như là nếu mà chị đến nơi California thì có chương trình là tụi em là sẽ viết ra những chương trình như vậy. This would be a very similar type program as what you would see when you come into California. Thì đó là những chương trình mà giống như chương trình này có nói ở trong Cali thì có làm. Okay. The really good thing is about total body circuit training is we're going to do resistance training and cardiovascular training at the same time. Một cái điều đặc biệt của cái bài tập xoay vòng này đó là mình sẽ sử dụng là những cái tập kháng lực. Nhưng tại vì những bài tập kháng lực liên quan đến cái thời gian, cho nên là nó sẽ cũng là kết hợp giữa tập cho tim mạch luôn. If we're doing normal traditional training, then we would need to apply cardiovascular and cool down afterward. Thì nếu mà mình sử dụng khi mà mình tập luyện cho cơ thể của mình đó, mà mình kết hợp giữa cái việc mà tập tim mạch trong bài tập của mình thì sau khi tập mình phải là thả lỏng. Có thả lỏng tức nghĩa là để cho cơ thể mình nó lúc đó nhịp tim mình cao rồi thì mình phải điều hòa lại để cho nhịp tim nó về với lại cái nhịp tập bình thường, chứ không phải là mình đang tập cao vậy cái mình nghỉ ngay lập tức là không được. So, and then for cardiovascular training, simply another 20 minutes. That's when we use the hormone formula. Thì liên quan đến cái việc mà tập luyện cho tim mạch thì mình sẽ phải tính cái công thức canoven. And we would use a treadmill. Maybe we want to walk. Maybe we have to walk a little bit faster. Okay. So walking, maybe jumping rope. These are things that we can do in home.
Bài tập tim mạch đó thì mình có giống như mình sẽ sử dụng như là mình có thể chạy bộ hoặc mình nhảy dây ở nhà cũng được. Nó sẽ là ở mức cái dao động của cái nhịp tim của mình sẽ tập công thức theo đâu về. Or maybe when we talked about swimming, playing basketball, tennis, all of those things are very great for that type of sport. Hoặc là tập những cái môn thể thao như nãy em nói, những môn thể thao thích sức bền, chơi tennis hoặc là bơi lội. Okay, so questions Mọi người có câu hỏi gì không ạ? about anything? Rồi anh nói Yeah, to lên really nha. loud. Thầy cho hỏi là cái trong mà cái luyện tập và sức mạnh đó là chủ yếu là sử dụng để mà phát triển cơ đúng không? Rồi, tức là mỗi tạng người đó là cái khả năng mà xây dựng cơ nó khác nhau như vậy trong 3 tạng người thì cái luyện tập sức mạnh như vậy nó khác nhau ở điểm nào? Mình có bài riêng cho từng đối tượng hay không? Resistance training for For what? for In the beginning, for working for beginner, doesn't matter. Bác nói là đối với những người mà mới bắt đầu tập đó, nó không có quan trọng. Good. Really, what it goes back to is find it in a book. Oh. It's going to go back to page 23. Mọi người mở trang 23. So we focus on this test there. Mọi người thấy cái hình bậc thang không ạ? Trang 25 mà. Ok, trang I 25. see many people we didn't take notes on that there. Nhưng mà cái này hình như mình chưa học đúng không? Đúng rồi. we didn't study about this. Okay, we didn't. Go to this. Bậc thang. Cái này nó cũng hơi rắc rối nhưng mà nó sẽ quan trọng, nó sẽ giải thích lý do vì sao mà khách hàng là đúng mới tập người ta sẽ tập trung vào cái gì trước. Okay. So when we're looking at page 25, I'm sorry, not 23. Look at my glasses. Mọi người tập trung vào trang 25 nha. Okay. So when we're looking at working with a beginner client, Thì mọi người thấy bây giờ mình sẽ nói là thường khách hàng của mình là những người mới bắt đầu đi tập đúng không? regardless of body type, it doesn't matter whether we're ectomorph, mesomorph, endomorph, we all have to have joint stability and muscular endurance. Rồi mọi người nhớ là đối với những người mà mới khi tập á, không cần biết cái tạng người họ là gì. Thì cái điều đầu tiên theo như cái hình này thì người ta phải thứ nhất là sự linh hoạt của khớp và thứ hai là sức bền của cơ bắp. Okay. So stabilization is actually being able to hold the joint, much like when we were doing the push-up the other day, where we start to look like a snake. Okay, and we had to adjust and make it easier and easier until we could actually accomplish good form. Rồi mọi người nhìn vào trong cái hình có phải là cái bậc đầu tiên là stabilization, nó tức nghĩa là sự ổn định. Ổn định có nghĩa là sao? Có nghĩa là mình phải tập sao cho khách hàng của mình khi người ta luyện tập động tác người ta không bị run, giống như là cái lúc đầu mà mình tập động tác chống đẩy á, cái mọi người thấy có nhiều người chống đẩy mà cái người nó cứ bị uốn lượn đúng không ạ? Thì người ta cần phải là ổn định trước, cái thân người phải thẳng trước. Thì đó là người mới tập người ta phải tập trung vào cái đó trước. Once we can perform 3 sets, 15 repetitions, then we can start increasing the intensity a little bit, and we can start moving towards strength, if that is the goal. Rồi, khi mà người ta đã ổn định rồi đó, tức nghĩa là sao? Người ta phải thực hiện được cái động tác đó 3 lần và mỗi lần là 15 cái. Thì người ta đã làm tốt như vậy rồi, người ta ổn định được rồi thì mình sẽ nâng lên. Thì nâng lên là mình sẽ nâng cái bậc tiếp theo là về sức mạnh. Cái bậc thang tiếp theo là strength, là về sức mạnh. And when we start moving to, if our client's goal is not fat loss, if it's actually strength gain, then what we'll start actually doing is increasing the rest time, increasing the weight,
in decreasing the repetitions. Thì khi mà khách hàng của mình người ta đã khỏe rồi ở cái bậc thứ hai rồi anh chị thấy không, thì bây giờ mình sẽ xác định nếu như khách hàng của mình không phải là người ta muốn giảm cân mà người ta chỉ muốn khỏe thôi á, thì mình sẽ bắt buộc là mình sẽ nâng cao cái bài tập bằng cách là mình sẽ giảm cái số lần tập xuống và phải tăng cái trọng lượng của cái tạ. Okay. And then finally, when we look at the top stage, it looks at power. Most of our clients will never ever get into power. Rồi, hồi nãy em nói là cái sức mạnh là cái bậc thứ ba, mình chưa nói đến bậc thứ tư, mình chưa nói đến bậc thứ ba nha. Bậc thứ ba mình để bên đó. Rồi bậc trên cùng là chữ power. Power thì đa số mọi người ở đây mình sẽ không đạt được đến cái mức đó đâu. Power is where we're doing maximum weight for maximum speed. Tại vì power nó sẽ liên quan tới là cái lượng là sức nặng ở mức cao nhất và sử dụng tạ nặng nhất. This is only reserved for athletes. Và power nó chỉ dành cho vận động viên chuyên nghiệp. Don't really even think about a football player. We think maybe of a rugby player, an American football player, an Olympic power lifter. These are the people that would be focusing on power. Thì đây là những người vận động viên mà phải chuyên về power, giống như là những người mà vận động viên cử tạ, anh thấy người ta giật một lần rất là nặng mà rất là nhanh đúng không? Hoặc là những cái vận động viên bóng đá, nhưng mà bóng đá của Mỹ á. And then even the people that focus on power, they can only focus on that type of training for about 90 days at a time. Và những người mà chuyên về cái power này á, là người ta chỉ tập luyện về cái bộ môn đó suốt quanh năm, có thể nói là 90%. Before they have to slow down, go back down a lower level, let their body recover and become strong again. Và và người ta cũng phải có sự nghỉ ngơi để người ta mà giữ sức cho cơ thể của họ khỏe được. Nói chung là quanh năm là chỉ có tập và nghỉ thôi, và chỉ tập trung vào power. Most of our clients are never going to leave joint stability and muscle endurance. On the first level, that's where we do fat loss at. Mọi người nhớ là tất cả các hội viên của chúng ta, mục tiêu là gì thì người ta phải bước qua được cái bước đầu tiên là sự ổn định, là cái bậc đầu tiên là stabilization đó anh chị, tức nghĩa là phải sự ổn định về khớp và ổn định về các cơ khớp và luyện tập và sức bền. Okay. So a goal for you when you're looking at program design, 1 to 3 set. Rồi khi mà chúng ta nói về cái thiết kế chương trình á, là từ 1 tới 3 lần tập, 15 repetition. là mỗi lần sẽ là 15 cái. Minimum rest. Và cái nghỉ ít nhất giữa mỗi lần. For tempo, we want to control 1, 2, 1, 2, 3, 4. Và cái này là cái tempo, tức nghĩa là cái tempo là cái nhịp anh chị, thì nhịp của mình sẽ là đi là 1, 2, đó là xuống là 1, 2, 3, 4. Nhịp khi mình tập á, đúng không? But not that fast. 1, 2, 3, 4. Ok. Tức nghĩa là ví dụ như là chống đẩy ngực đi ha, thì em đẩy là 1, 2 đúng không? Thì xuống phải là 1, 2, 3, 4. Mọi người không cái nhịp, cái gọi là cái tempo, cái độ á, thực hiện một động tác. Đối với người mới tập, mọi người có hiểu không ạ? Dạ. Xuống là 1, 2 hả? Còn lên Ví dụ là đẩy lên là 1, 2 đúng không ạ? Và sau đó bắt đầu xuống là mình sẽ giữ là 1, 2, 3, 4. Còn push up thì Push up thì nó cũng như vậy thôi. Yeah. Đây là Squat as well. thì giống như có phải là giống như là động tác squat đúng không? Động tác squat thì có phải là 1, 2, 1, 2, 3, 4. Right? 1, 2, 3, 4. Ok, xuống là 1, 2, 3, 4, 1, 2. We hold for 1 second. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Thì đó là cái gì? Gọi là cái tempo. xuống là ngoài một lên 4 ngày thôi.
exercise. It could be push-up, could be squat, could be bicep curl. Thì như bác nói là cái này nó sẽ đối với người mới tập thì mình phải đi theo cái số này, tất cả các bài tập mình sẽ đi theo số này. And actually, one of the hardest exercises you'll find to do with that tempo is a sit-up. Thì Set up. thì cái bài giống như bài sit up là cái bài mà tập gập bụng á, nó cũng sẽ đi theo cái nhịp này. Any more question about that? Có câu hỏi gì không ạ? Nó to lên rồi, nó to cho mọi người nghe. Cái bài tập 15 khi lượng cơ thì khi lượng cơ thì tập để mà tăng cơ thì cái số lượng nó không quá nhiều, số lượng phải như là nãy mình nói là 15 một nhịp là một lần 15. Còn nếu mà để tăng cơ thì biết là để mình tăng luyện tập tầm khoảng 75%, 85%, cái lượng bài tập này thì khoảng 8 đến 10 lần, 80 cái. Nhưng mà Tại vì bác Ao đã nói là về người mới tập, có nghĩa là khách hàng của anh người ta phải đảm bảo, người ta phải đi bước đầu tiên là ổn định trước. Nếu họ chưa ổn định thì không thể nào họ tập được 75 đến 80% cái lượng tạ nặng nhất mà họ có thể nâng được. Dạ. Nhưng mà ý anh hỏi là bây giờ em muốn nói là khách hàng, nếu mà anh nói như vậy thì cái người khách hàng của anh người ta là cái gọi là cái mức độ tập của họ, kinh nghiệm của họ là advanced rồi, cao rồi thì người ta mới có thể áp dụng được như vậy. Asking about hypertrophy. Hypertrophy. Gain muscle. Gaining muscle Yes. would be in stage 3 where it's a strength. Okay. So, but most of our clients are not going to be ready for hypertrophy until maybe at least 6 months into the program. Giống như bác nói đó, thì khách hàng sẽ, cái đó được gọi là cái bộ hypertrophy mà em nói là mọi người bỏ qua đó, là khách hàng phải là ở cái mức là luyện tập mà đi theo sát hoặc là sự tốt liên tục trong vòng 6 tháng, và khi đó người ta mới nghĩ đến cái chuyện là mình sẽ thiết kế chương trình cao hơn. The most important thing right now for us to remember, we're not ready to move into strength and hypertrophy until we've mastered joint stability and muscle endurance. Tại vì ý của bác Ao muốn nói là theo cái, mình thấy là theo cái cầu thang này đó thì mình sẽ không học nhiều về cái bậc thứ hai và thứ ba là strength và hypertrophy, mà mình phải chuẩn cái stabilization là cái ổn định trước, rồi mình mới nghĩ đến cái việc là mình đi lên nữa. Và chương trình mình đang học ở đây là mình phải đi cái nền trước, là cái ổn định trước đã. Okay, but here's a really good thing. There's a bonus. When a client first that's never started training before, even when we're doing stabilization, joint stabilization and endurance, they're liable to gain a little bit of muscle without trying anyway, because their body's just not used to exercise. Nhưng mà có một cái nó hay về cái việc luyện tập là nếu như khách hàng của mình chưa bao giờ luyện tập á, mà mình chỉ cần là đưa họ vào cái việc là luyện tập ổn định những cái bình thường này thôi, cơ thể họ cũng sẽ thay đổi và họ cũng có thể là tăng được lượng cơ và giảm được lượng mỡ, nhưng mà nó không có nhiều nhưng mà nó sẽ có sự thay đổi. Okay, so but what we need to be able to do, again, we have to do joint stabilization and endurance. Has to come first. Then maybe we do the strength and endurance. This is where 99% of our clients are going to stay. Thì chúng ta cũng như đó nói lại anh chị nhớ kỹ cho em ha, thì khi mà mình chương trình luyện tập thì cái bước đầu tiên phải là ổn định, tức nghĩa là ổn định khớp, ổn định cơ thể khi luyện tập trước, rồi sau khi mà cái người khách hàng của mình tốt rồi thì mình sẽ di chuyển lên là về cái sức mạnh và sức bền. Thì đây là 90, gọi là 99 luôn á, là phần trăm khách hàng hiện tại bây giờ người ta chỉ giữ đó thôi, chứ không phải ai cũng lên được cái mức 2%. But what we do is we adjust the acute variables. Will adjust the intensity, make the intensity more, decrease the repetitions, and increase the time to recover. Tại vì khi mà mình Và phát triển lên á, thì mình sẽ là có sự thay đổi về cái gì ạ? Cái thay đổi về cái 4 mục mà số nhịp nè, số lần nghỉ, thì mình thay đổi những cái đó nó sẽ là tăng cái độ khó của bài tập lên.
more question. Có câu hỏi gì không ạ? Chị nói to lên chị. Với cái số lượng là 15 gì 15 cái That's not my experience with my group. You're going to need more tables. Because they don't Chị ông cái zero đó không phải chị. Để lát nữa bác sẽ trả lời. Cái zero đó là nó là tập về circle training, là nó liên quan đến mặt rồi. More tables. What was your question? Rest 15 set. For stabilization and nerves, hypertrophy, Stabilization. stabilization, little or no rest between sets. We're looking for muscle endurance. How long can the muscle go? Stabilization. Strength and endurance or stabilization and endurance? Stabilization. The first level. Yes. Okay. Very little rest, maybe 30 seconds maximum. Cao nhất là 30 giây chị. Okay. Nhưng mà là ít thôi, tại vì mình sẽ nó có liên quan tới chữ là sức bền. Especially if we have a fat loss client. Và đặc biệt nếu như mà khách hàng mà muốn giảm mỡ thì cái nghĩ của mình nó phải càng ít càng tốt. But the key thing is little rest is possible. Nhưng mà đó, cái quan trọng là nghĩ càng ít là càng tốt. Now, for some clients, they may have to rest 90 seconds in the beginning because maybe they're very deconditioned and it just takes them a long time to recover. Thì có nhiều khách hàng thì người ta cần phải đến là 90 giây để người ta gọi là hồi phục, tại vì có thể người ta quá yếu. But before we start increasing the weight and increasing the repetitions, what I would start doing is decreasing the rest in between sets. Thì một cái nữa là nếu như mà trước khi mà chị muốn tăng cái độ khó bằng cái việc là tăng cái tạ nặng của mình lên á, hoặc là tăng cái hiệp lần á, thì hãy thử việc là giảm cái thời gian nghỉ trước. Okay, but that was a very good question. Câu hỏi hay gì không? Okay. One more question. Then, Một then câu hỏi nữa rồi we're sau going to đó go into the test review and review all the questions on the test. một câu hỏi nữa, sau đó mình sẽ đi đến cái phần là ôn bài thi, tức nghĩa là mình sẽ đi qua tất cả câu hỏi trong bài thi rồi sau đó mình thi. Nhớ nha, người ta dặn sao mình nhớ vậy nha. Không ạ? Cái gì nghe nói là bắt đầu là thi thôi. Có gì đâu rồi. All right, are we ready? Mọi người sẵn sàng chưa ạ? This is the test. Và đây là cái bài thi của mình nè, mọi người nhớ là phải tập trung cho em nha. Bây giờ là mình sẽ đi qua bài các câu hỏi trong này, nhớ. 432 questions. 432 questions. 432 câu hỏi kìa. Yeah, 30 minutes. 30 giây. Được 30 phút. They're awake now. Bây giờ đó nghe xong là bắt đầu là gọi là giật mình sáng mắt tỉnh rồi. Hồi nãy giờ ngồi học là buồn ngủ lắm đúng không? So let's talk about the test for a minute. Bây giờ chúng ta sẽ nói sơ qua về cái bài thi của mình nha. Okay. The test does not say you get a job, you don't have a job. Cái bài kiểm tra của mình nó cũng không có cái gì là nó quá lắm, hay giống như là anh được thì anh sẽ có công việc này, còn anh rớt thì anh đi về, không phải là như vậy. So it's not like you're fired if you don't pass the test. Nó không phải là mấy anh chị rớt thì tức nghĩa là cuốn gói về nhà. The test is for you to know what you know and what you don't know. Vì cái bài kiểm tra là nó sẽ là để cho mình biết được là mình đã học được cái gì và mình không biết cái gì. And also, what do we need to do in the future to help you know more? Và để cho bác biết là trong tương lai sẽ phải là học và dạy anh chị cái gì để giúp đỡ anh chị. So, no worry if nobody passed. I mean, if I did a bad job. It's my fault, not your fault. Bác nói là nếu mà mình chơi hội đồng là hỏng là rớt hết luôn á, thì đó là lúc đó bác mới sợ. Okay. So the test is testing
us as much as it is testing you. Bởi vì thực ra cái bài này là để kiểm tra chất lượng của bác với lại bên phía em, chứ không phải là kiểm tra chất lượng của anh chị. But if we talk and we copy, we're not really testing ourselves. Okay. Nói chung tóm lại là đừng có quay bài chứ đừng có hỏi bạn. Là như vậy. Okay. So let's not do that. Cho nên là hãy trung thực, được chưa ạ? Mình đừng có copy gì hết. And if there's something that you don't know, we want you to know. That's why I'm going to give you every answer right now. Cho nên là nếu mà gì anh chị không biết thì phải hỏi, tại vì đó là lý do vì sao mà bây giờ mình sẽ đi qua hết tất cả các câu hỏi này. Mình trả lời. So then I need you to get the information into your mind. Và mọi người nhớ là khi mà trả lời thì mọi người phải nhớ trong đầu, được chưa ạ? Okay. Nhớ. And then the knowledge that we get from the test, I want we have to go practice it. If not, it'll be just like that. We're going to forget it all. Và khi mà mình thi xong á, những cái kiến thức trong này thì bác muốn là mọi người là phải học nhớ rồi phải thực hành nó, chứ không phải là để về giống như cái mùa Tết vừa rồi là mình quên hết. So if you pass the test, we did a good job. If you forget it, well, we know who didn't do a good job. Nếu anh chị đậu thì tất nhiên là tụi em cũng vui, tại vì là mọi người cũng có kiến thức, còn nếu như mọi người rớt á, thì nói chung là như vậy đó. But what I would like to see happen is everybody pass today, and then your boss, Amway, California, will give you the test again, maybe a little more difficult in 3 more months, and you do even better on the test because you practiced, you went out, and you learned how to learn. Thì bác hy vọng là ngày hôm nay mọi người làm thì tất cả anh chị ở đây sẽ đậu, rồi sau đó là 3 tháng nữa nếu mình cơ hội gặp lại mình sẽ học, mình sẽ ghi nhớ và mình sẽ làm những bài cao khó hơn và cũng sẽ là đậu, tức nghĩa là mọi người sẽ giỏi hơn. So the real test won't even be the test I give you today. It's a test that you're going to get again in 3 months. Tại vì thật sự là ngày hôm nay thì bài kiểm tra chỉ là cho vui thôi, cái bài kiểm tra mà quan trọng là sẽ trong 3 tháng nữa. We have to go back for the big test every 2 years. Và cứ 2 năm là chúng ta phải là kiểm tra lại một lần. It's up. I'm waiting for mine now. Okay. So are we ready? Và Everybody mọi got their người pen? đã sẵn sàng, bây giờ mọi người phải có cái bút cho em nè. Nhớ cầm cái bút lên, viết vào. I have to get my Mr. Magoo so I got glasses out. Olivia like Mr. Magoo. Bữa nay em kiếm người đẹp một chút. They don't know who Mr. Magoo is. Who know who Mr. Magoo is? Ở đây có ai biết Mr. Gu không? Nobody know Mr. Magoo? Không. No, they don't know. Okay. For fun, later you write down Mr. Magoo. Later, you can YouTube Mr. Magoo. Có phải là cái ông trong phim hoạt hình đó không em? Cái ông trong phim hoạt hình chạy cắp mặt trăng á. He's a cartoon. Đó, mà cái mũi ổng là cái đầu ổng cũng chọc như vậy á, cái tai nó You can chọc. watch with your children when you get home. Đó, cái cắp mặt trăng á. But Olivia, she wants to marry Mr. Magoo. Đó, tí nữa Olivia nó tìm The little car. bỏ lên đây nè, bỏ lên nè, thấy hai cái mặt y chang nhau luôn. Alright. So, alright. So, what is 5 pieces of background information that we need to get? Câu đầu tiên là 5 thông tin quan trọng trong tiểu sử của học viên trước khi bắt đầu tư vấn là gì ạ? Giơ tay lên, giơ tay cao lên. Chị, nó to lên chị. Tiêu. Tỷ số. Rồi. Rồi. Và cái cuối cùng là gì ạ? Tư thế. Rồi ok, mọi người nhớ cho em nha. Câu đầu tiên. Everybody agree? Mọi người đồng ý không ạ? Yes. Very good. Okay. Everybody know what an ectomorph is? Somebody tell me what an ectomorph is. Tạng người ecto là gì ạ? What's an ectomorph? Nó to lên. You gotta stand up, fella. Cao gầy. Đồng ý không ạ?
Mọi người ơi, mình phải tập trung vào chứ đừng có lật sách à. Đồng ý không ạ? What do an endomorph Như is? vậy endo là gì? Không phải luôn. Học tròn. Yes. Không. Yes, endo. Okay. Meso. Tương đối. Okay. Since day one. All the way back to day one. Rồi, sẽ quay lại cái ngày đầu tiên mình học nha. We talk about psychology a little bit. We talk about 6 human needs. Mọi người có nhớ đây là 6 nhu cầu căn bản con người cái lúc đầu tiên mình học là gì không? Tương tác. Rồi ai biết giơ tay lên à, đọc to lên mọi người nhớ với em. Xong cùng đọc to lên em á. Give me two. Cho hai cái trước, hai cái đầu tiên, 6 nhu cầu căn bản con người, cái đầu tiên là gì? Tình cảm và kết nối. Và thứ hai? Phát triển. Ok. Good. Yes. Yes. Somebody else give me two more. Rồi, hai cái tiếp theo là gì ạ? Dạ rồi anh. Sự tôn trọng, sự đóng góp. Đóng góp là đúng nhưng mà cái tôn trọng là ổn định, đúng. Ok, rồi. Yes. Okay. Somebody else give me two more. The Rồi, last two. hai cái cuối cùng ạ. Somebody new. Kìa, em. Yeah. Sao? What's the last two? Hai cái cuối cùng là gì? Phát triển rồi đúng không? Hồi nãy nói là phát triển rồi đúng không? Đa dạng rồi, ok. Chính xác, sự đa dạng rất là quan trọng, anh chị nhớ giùm em 6 cái này nha. Chưa chị, hồi nãy anh nói là không phải là tôn trọng chứ phải là quan trọng. Nói chung là học giùm em 6 cái từ đó. Do we get it? So who can tell me what's considered high blood pressure? Mọi người, bệnh huyết áp cao là gì ạ? Giơ tay lên ạ. Bệnh huyết áp cao là gì? Đúng rồi. Giơ tay lên cho mày em. Different one. Huyết áp cao là gì em? Triệu chứng huyết áp cao. Em á, áo xanh á, xanh lá đó. Mọi người à, cái số là gì? Số bao nhiêu? Ừ. Yes or no? No. No. Who can tell me high blood pressure? Ai huyết áp cao hả? In the back. Rồi ok, áo xám. Nó to lên. Áp lực lên thành mạch máu cao hơn so với bình thường. Áp lực, áp suất. Áp suất, áp lực. Rồi, chỉ số bao nhiêu? 140 đi 90. Rồi ok, yes. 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 Mọi người ơi, em cái số. What's a normal resting heart rate? Nhịp tim bình thường khi nghỉ là bao nhiêu ạ? 1 số cho em thôi. 70. Dạ 1 số. We just talk about it. What's a proper tempo for a beginning client? Cái nhịp cho người mới tập là bao nhiêu ạ? Cái nhịp hồi nãy mà em đứng lên em tập đó là bao nhiêu? Xuống là 1, 2, 3, 4, lên 1, 2. Nhịp hồi nãy em tập á, cái tempo, cái nhịp điệu á. 1, 2, 3, 4, ok. 1, 2, 3, 4 là xuống. Rồi, ok. Four down, two up. Rồi, fall down to up. High. Ok, nhớ nha. What type of cardiovascular is better for high blood pressure?
high intensity or low intensity? I just started. Ok. Cái mức độ luyện tập nhịp tim á, những cái bài tập về sức bền nào tốt cho người bị cao huyết áp? Tập tập cường độ thấp hay là tập cường độ cao? Ok, nhớ nha. Nhớ đây. Okay, what's normal blood pressure? We talked about what is high blood pressure. What is normal blood pressure? Huyết áp bình thường là số bao nhiêu ạ? 180. Ok. Yes. 180. Wow, I think maybe everybody might do okay. Đó, có vẻ như mọi người học bài rồi đó ha. Trả lời ngon quá. This is a good question. We have to go back to the beginning. When we're working with a diabetic client, what's important to have on hand? Khi mà huấn luyện cho khách hàng bị tiểu đường, cần đem theo gì hỗ trợ và phòng ngừa khi người ta bị hạ đường huyết đột xuất? Nem kẹo. Sugar. Good job. Nhớ nha, ok. Okay. Đường á, đường và kẹo, những gì mà nó có chất glucose ngọt á, thì người ta bị cục đường huyết thì sao ạ? Mình cho người ta uống thì người ta sẽ. Okay. What's the benefit of weight training? Lợi ích của những bài tập tạ là gì ạ? Xây dựng cơ, Tăng cơ, rồi bền. Muscle gain. What else? Rồi gì nữa? Nhớ nha, thứ nhất là tăng cơ rồi gì nữa à? Ok, giảm mỡ. Cái gì nữa? The camera guy almost fall over. What else? They only like muscle gain and fat loss. Okay. How do we lose? How does it help you with fat loss? Rồi, vậy tại sao nó lại giảm mỡ ạ? What does having more muscle do for you? No, không có liên quan. Okay, if we have more muscle, it speeds up your metabolism. Rồi cái này mọi người nhớ lại cho em nha. Tăng cơ thì nó sẽ liên quan tới là tăng trao đổi chất. Remember we talk about the bigger the motor, the more gas it needs. Giống như là cái xe mà nó càng to thì nó sẽ cần nhiều xăng, thì nó là cái trao đổi chất. Thì trao đổi chất mà tăng lên thì đấy là tăng cơ và trao đổi chất. Okay, before you send your client to like a yoga class or a group exercise class, what's the two things that we have to tell them about? Trước khi mà mình nói khách hàng của mình là đi tham gia những cái lớp như là yoga hoặc là những lớp mà tập nhóm, thì có hai điều mình cần dặn họ là gì? We have to tell them two types of information before we send them to a class. Có hai cái thông tin mà mình cần phải nói với khách hàng trước khi mà mình nói họ là đi tập những cái lớp mà nhóm. Tức là họ phải vô lớp là xếp hàng cho người mới. Có hàng cho người mới xếp hàng đó. Thì nó sẽ liên quan đến gì ạ? Đúng giờ. Đó là chọn. Nem Bodykey, Happy Meal. Có nghĩa là đúng vị trí tập, đúng vị trí để cho thầy đem thẳng. On time. Các bạn lại nói là đúng giờ. Okay, yeah. You need to be on time. Thứ nhất là đúng giờ. Okay, you think about if I send you to a class, I don't tell you what the class is about. And you show up, and it's all, maybe it's good news, maybe it's bad news, all women, and it's sexy dance. You like? No. Okay. I need to tell you what type of class it is. Thì nói giống như mình nói ví dụ như là bác kêu ảnh là đi học mà không có nói ảnh biết là học cái gì, chứ tự nhiên ảnh đến ảnh học ảnh thấy toàn là mấy chị nữ nhảy sexy thì ảnh có thích không ạ? Like. Yeah. So we need to tell what is the class about.
Rồi, cứ như là mình phải nói là nội dung của cái lớp học này là gì? Remember, they need to know whether they're going to enjoy or not enjoy. Để cho khách hàng người ta biết là người ta có thích hay không. Nội dung. But I would enjoy sexy dance with lots of hot girls. Okay. Đó, anh không thích mà bác ao thì thích. We said you're the one with a hot guy. All right. And then we also need to tell them the intensity of the class. Rồi nội dung sau đó là cường độ, tức nghĩa là cái lớp đó là nặng hay nhẹ. Thì hồi nãy anh cũng nói là có phải là dành cho người mới bắt đầu hay không á. Thì mình phải gọi là cường độ. We don't want to send a beginner to a very difficult class. Thì tất nhiên rồi, mình không thể nào mà cho một cái người khách hàng chưa tập gì mà vào một cái lớp là dành cho người tập lâu năm, những cái lớp mà advanced chẳng hạn. Okay. Nhớ hai cái điều này nha. When we're doing a group warm-up, like when I have you as a group, should we practice flexibility first, or should we do warm-up first? Rồi mọi người nhớ cho em là đối với những cái lớp tập nhóm nè, thì mình sẽ đầu tiên mình sẽ tập bài khởi động hay là bài giảng, căn giảng. Good job. Nhớ nha. Okay. And I'm not quite sure we talked about this. Going back to tempo, 31. Rồi bây giờ chúng ta sẽ, cái này quan trọng rồi, chúng ta sẽ nói đến là cái nhịp khi mà mình tập. Này cái nhịp 1, 2, 1, 2, 3, 4 đó. Okay. We talk about the tempo down, up, right? Thì đó là mình nói đến cái nhịp là xuống và lên. Okay. When we go up, what is the muscle doing? Khi mà mình đẩy lên đó thì cái cơ của mình sao ạ? Is it shortening or is it lengthening? Cái đó sẽ là dài ra hay là ngắn lại? Đẩy lên, dài ra, ngắn lại. Short. Shortening. Okay. We call that concentric. Và cái đó mình gọi là concentric. Được chưa? Ngắn lại rồi, concentric. C-O-N C-E-N Okay. T-R-I ngắn C. So the first movement is down, eccentric, lengthen. Tức nghĩa là cái đẩy ngực đó, khi mà mình xuống như vậy á, là cái cơ của mình đó là sẽ là giãn ra được gọi là eccentric. Second movement, up, concentric. Rồi sau đó là động tác thứ hai, lên thì là co lại là concentric. So concentric is the second part of the movement. Như vậy thì concentric là số nhịp thứ hai. Nói chung là nhớ cái số 2 cho em rồi tiếng Anh học. Yes. Nhưng mà mọi người phải nhớ cho em nha, cái gì là đẩy xuống là nhịp 1. And I'm trying to read the question word for word. Yeah, I know. Right. Thì có nghĩa là giãn ra và nhịp thứ hai lên là co lại. Được chưa? Giãn, co. Số 1 là giãn ra là eccentric. Eccentric là E-C-C-N T-R-I ngắn C. Và lên đó là co là concentric. Số 2 là Là mình chọn số 2 đúng không? Nãy bác nói rồi đúng không? What's the benefit of flexibility training? Lợi ích của rèn luyện sự linh hoạt là gì ạ? Phải flexibility là sự dẻo dai nha anh chị. Câu bé em biết chị là câu 30 là flexibility là dẻo dai và là linh hoạt. Đúng rồi. Là sự dẻo dai. Không có đâu, tự nhiên đọc sách đi không biết. Cái này là cái câu cho mình đấy. It's not correct. I remember we had two questions was wrong. We should have fixed that. My bad. Okay. I remember there was two questions. Mọi người nhớ cho em tí nữa rồi, đây là Olivia viết đây này câu 30 á, cái từ đó là không phải là linh hoạt mà là dẻo dai. Như vậy thì lợi ích của việc tập luyện cho sự tập luyện dẻo dai là gì? Question number 30. Flexibility là dẻo dai. Như vậy lợi ích của việc tập dẻo dai là gì? Okay. So, did we get to answer what the benefit for flexibility training? We answered it? Rồi ai biết giơ tay lên nào? Dẻo dai là 3 cái căn giãn đó.
Cái tập luyện flexibility là mọi người phải nhớ cho em là 3 cái mà mình giãn đúng không? Như vậy mình tập 3 cái đó để làm gì? Mục tiêu á Tăng tuần hoàn máu lên, đào thải. Chỉnh tư thế, chỉnh tư thế, đưa cái cơ là đúng vị trí. Giảm nhiệt độ tim, chống hoa mát xỉu, tài liệu như vậy. Rang số. cũng hơn đúng rồi đó, nhưng mà nói cái gì cho nó gọn lại. Như hồi nãy bác nói là như căng cơ động, căng cơ tĩnh thì nó nhiệm vụ gì, căng cơ đó. Yes, no. Chứ không bị chấn thương khi vận động. Okay. Rồi áo xám. Chỉnh lại tư thế, giúp gọi là căng giãn cái vùng cơ và thắt chặt. Stretching tight muscle. Well, that is flexed. No. Stretching the sound muscle. The tight muscle. Okay. We need a little more in depth for that. Đi sâu hơn được không? Okay, we actually talked about it a lot. Mình nói về cái này nhiều rồi. Để giảm chấn thương khi mình luyện tập. Prevent injury. Prevent injury. That's what. Chính xác. Okay. So when he said stretching the tight muscle, yes, that's what it is. But we want to know what is the benefit. Cái của anh là một cái riêng nha, còn cái của em nói là để giãn, hồi nãy nói là giãn gì đó. Okay. Which one? What's another one? Giãn cơ đó. Gì có Looking gì? for four. What's another one? Còn gì nữa hả? Correct posture. Okay. Better posture, right? Được chưa? Nhớ cho em nha. Rồi. Khẩu thì mình phục hồi lại cơ. Recover muscle. Not me. Nói chung là nó cũng là It helps, but it's not what I'm looking for right now. Nói chung là nó cũng đúng nhưng mà ý phải theo ý của bác Ao á. Okay. So how about muscle imbalances? Chỉnh sửa tư thế nhưng mà nó là ngăn chặn cái việc là lệch cơ. Muscle imbalance leads to bad posture, which then leads to injury. Thường nếu mà lệch cơ mà luyện tập nó sẽ dẫn đến là chấn thương. Thứ nhất là nó là phải là không bị lệch cơ, được chưa? Và thứ hai là giảm sự khả năng gây chấn thương. And then finally, since we have better posture, it's also going to help with better communication. Rồi, và bên cạnh đó khi mà cái gọi là cái căng giãn này nó giúp cho mình ở tư thế đúng thì nó sẽ giúp cái việc là truyền tín hiệu đến cái nhóm cơ đúng hiệu quả. That answer also works good for why is posture important. Những cái này nó sẽ có liên quan tới nhau, nhưng mà nhớ là khi mà tư thế đúng thì tín hiệu ở não nó sẽ truyền đến cái nhóm cơ đó chính xác và hiệu quả. Okay. And then who can tell me a good exercise for core? Mọi người có thể nói với biết là một động tác, một bài tập tốt cho phần cơ trọng tâm. Somebody new. Có ai mới không? You haven't said anything. You quiet today. Give me an exercise for core. Nên thực hiện động tác luôn nha. Don't have to tell me the name. You don't have to demonstrate. I need to know the name. Name thôi à? Yeah, name it. Nói tên thôi, nói tên thôi. Sao? She's so excited to do some exercise. Rồi nói tên em. Đây. Like, okay, good. Who can give me another one? Rồi cái thứ hai là gì? Somebody new that. Somebody quiet. Có ai đó im im là nhớ nha, nhớ You've been là quiet all day. Give me another one. That's a good
exercise, but that's not what I'm looking for core. Không phải, chống đẩy cũng ok, nhưng mà nó không phải là để nó phải tập trung vào Nó may nha. cộng. Cobra, nó không may đúng không? Cobra. Cobra. Okay, good. What's one more? Rồi, Cobra đúng rồi. Lucy's favorite. Cái gì? Cobra, rồi nhớ cho em 2 cái rồi, thêm cái gì nữa ạ? What's another one? Bridge. Okay, good. Okay. Rồi, nhớ nha. Cây cầu. Gắn, G, E. Chữ B này, chữ R chỉ ngắn, chữ G, chữ G và chữ E. Okay. When we decided resistance training, okay. Mọi người ơi, để chọn tốt cái một đây là. Rồi bây giờ là cái mình nói đến luyện tập kháng lực. Luyện tập kháng lực. Từ từ, Hỏi chưa có mà. Are we ready? Next question. Okay, think about what we just talked about today. When we're doing resistance training, we have acute variables. rồi khi mà mình nói đến cái luyện tập kháng lực thì mình có cái yếu tố để quyết định cái cường độ và cũng giống như là cái độ khó của bài tập đó. What are things that we can control during resistance training? Và cái gì mà chúng ta có thể kiểm soát được trong khi mình tập? What's one thing we can control? Cái gì ạ? Không, luyện tập kháng lực. Nãy em có nói. Okay, we can control tempo. Đầu tiên là nhịp. What's something else we can Rồi cái gì nữa control? ạ? Số lần tập. Rest. Rest. Thời How gian do we nghỉ. rest? What's Đúng không? something else we can control? Rồi gì nữa? Rest. What's something else we can control? Sets. Số nhịp, số lần lặp lại, số nhịp. What's the last thing that we can control? Rồi bây giờ xong là còn gì nữa? Rest. No, I ask you, not him. Em á. Không phải. Breathe. Breathe. Breathe, okay. Rồi, We ơi. practice. Ok. Okay, we're going to do push-up like this. Rồi, đó em đi, em làm giống như Trang bắt làm đi kìa. Okay. Chị không biết. Cứ làm đi. Okay, go. Something else I can control? 25. 25 cái. Keep this straight. Thẳng sẵn cái bụng nha, giữ cái hông ổn định nha, siết chặt cho bụng nha. Vững nào. Để mọi người ơi. 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13. She's thinking though. 14, 15, 16, 17, 18, 20, Bao nhiêu lần? 25. So what's something I can control? Như vậy thì bác có thể là kiểm soát được cái gì của em? Huh? Reps. Okay, yeah, good job. Nhớ nha, là cái số lần lặp lại. Mọi người nhớ có yếu tố đó chưa? Nhớ lại, nhớ cho em nha. Who else want me to control
Ai muốn lên để bác kiểm soát nữa kìa. Who want me to control? Ai muốn kìa, ai muốn lên tập lại kìa. What? No? Sure. Số lần, số nhịp, nghỉ ngơi và nhịp độ nếu mà mọi người không ghi được tiếng Anh. How long should a typical, for a client, how long should a warm-up be? Đối với cái này thì cái khởi động của mình khoảng bao nhiêu phút ạ? 5 phút, 5 từ 5 phút. How long? 5 phút. 5 minutes. 5 minutes. How many? 5? Only 5? 5 minutes to 5. Bao nhiêu anh? Từ 5 đến bao nhiêu? 5 to 15. Okay. Nhớ 5 tới 15. For creating better flexibility, a trainer should have the client stretch commonly known tight muscles. Để tăng cái khả năng bền dẻo của khách hàng thì chúng ta phải căng giãn những nhóm cơ bị căng cứng của họ, đúng hay sai? Đúng. Đúng hay sai ạ? Yeah. Yes. Okay. How many times a week should our overweight client, how many times a week should they do cardio? Đối với những người mà bị khách hàng mà bị gọi là béo phì á thì một tuần người ta cần phải tập cái bài về tim mạch bao nhiêu lần? Ít nhất là 3 lần. 5 lần. 3 to 5. They're riding right now. Mọi người đang biết gì ạ? Biết rồi phải kín kín chứ. Today's supposed to be the day you're reading, not writing. Trời đất ơi, tập trung đây nè. Trời ơi. Kiếm lộ vậy trời. Okay, again. Oh, there you go. How many times a week should our overweight client do cardio? Thì một tuần á, một người khách hàng bị béo phì người ta cần phải tập tim mạch bao nhiêu lần? 3 to 8. 3 to 5. Okay, 3 to 5. Good job. 3 đến 5 lần. I thought maybe she had a different work week. I don't know. Okay. Do we cover angina? Okay. What question? This is a hard one. Cái từ này nó hơi khó. What is angina? Cái gì là bệnh angina là gì? Cái này là từ vựng á. Ngắn RA là gì? But if you guys take your vocabulary, it's a very easy one. Từ cái này nằm trong cái phần mà từ chuyên ngành, là từ vocabulary mà kêu mọi người về cha. Đúng rồi. Anybody know? Có ai biết không ạ? Cho tay lên ạ. Về nhà không có tiền gì hết, chắc đi chơi vậy đó. No. Your throat? No. Nothing to do with your throat. That's when you talk too loud like me. Cổ họng thường viêm. Nhưng mà bây giờ là có ai về nhà đúng là đã tìm cái từ này chưa nè? Đâu có học đâu, tại bắt về nhà làm mà. This was for you to look up. Đó, thấy chưa? Lần ra chi để không thấy gì hết. Yeah, you were supposed to look it up. Nhưng mà mình phải tìm. Cái từ China thì nó sẽ liên quan tới cái thở của mình. Okay, so we pause for a second. Everybody get out your telephone. Google angina. Rồi bây giờ bác nói là bây giờ mọi người sử dụng điện thoại của mình và tìm hiểu cái angina là cái gì. Everybody do it. And I'm going to pick on one person. The answer's worth maybe 50 push-ups. So that means you better look up on the telephone.
Rồi bác đã cho sử dụng điện thoại để tìm hiểu cái này, bệnh này là bệnh gì rồi á, mà trả lời sai thì là 50 cái chống đẩy. Không, em bấm cái tiếng Anh em phải tìm ấy á, tìm cái chuyên ngành của nó đó. Tại vì nó dịch thì trong sách người ta đã dịch cho em là viêm họng rồi. Phải tìm hiểu tại sao nó lại quan trọng viêm họng. Đau ngực. Cái đó thì liên quan tới gì? Rồi câu đó là liên quan tới tim mạch nha. Nhưng mà để làm Angina is. Rồi ai có thể giải thích cho mọi người biết là angina là bệnh gì ạ? Giơ tay lên đi. Nhưng mà nói chi tiết đi anh. Đó là do đau nhưng có cơ tim. Okay, had to do with the heart muscle. Okay, what about it? He said it's tied to the heart muscle. Okay, that's not what, and that's an effect of angina. But what creates angina? Thì bác nói là cái trả lời của anh đúng, nhưng mà đó là cái là ý của bác nói là cái đó là cái bị, nhưng mà cái nguyên nhân là gì? Nguyên nhân là do cơ lượng hoặc là do những cái cholesterol nó đóng trong cái thành mạch đường tim đó, và nó làm cho cái mạch máu bị hẹp lại. The cholesterol. What? Cholesterol. Understanding. Cholesterol. Cholesterol. Yeah. Okay, cholesterol is a good start. That's a good start. But what's that causing? Thế đó là đúng. Ok, cholesterol. Cholesterol, tight muscle. One more part. Tức nghĩa là cái của anh vừa nói là bị con bị Somebody just stand up and read the definition of angina. Who can do that? cholesterol, và còn thiếu một phần nữa để nó hoàn chỉnh. Có ai có thể đứng lên và đọc rõ về cái lúc mà mình tìm về cái angina mà nguyên nhân? At least we moved away from being a thought bubble. To lên em ơi, to lên. Ở đây, ở đây. Dạ, nguyên nhân thứ nhất đó là do tuổi tác, càng cao thì nguy cơ bị bệnh mạch vành. Thứ hai là do tiểu sử của gia đình, nếu mà bố mẹ anh chị em mắc bệnh tim mạch thì mình có thể bị di truyền. Thứ ba là do hút thuốc làm tăng nguy cơ mắc bệnh mạch vành và lối sống ít vận động. Ý của bác nói là nó là giống như là giải thích cái mà. Okay, who has something different? Hiểu không? Okay, we're talking about heart disease. Tức nghĩa là đang nói về bệnh tim mạch. Okay, please. Rồi. Ủa chứ, trời đất ơi. Nhưng mà đúng là nó cũng là gọi là co thắt. Can you do? Nó to lên em. Angina is a condition that causes strong chest pains because blood containing oxygen is prevented from reaching the heart muscle by blocked arteries. Okay, so you said oxygen? Yes. Oxygen can't get to the heart? Oxygen đúng không? Correct. Okay, Thì correct. em có thể dịch lại cho mọi người được không? Okay, cholesterol can have an effect with that, and it does create tight muscles. Vì vừa nãy cái cholesterol em nói á, thì nó sẽ là làm là chặt nó làm cho nó làm hẹp cái đường thở, không phải đường thở mà là cái mạch vành. Để dịch lại. Cái hiện tượng mà angina là có nghĩa là cái cơ tim của mình nó không nhận được oxy.
Okay. So, yeah, oxygen is not getting back to the heart. Thì nó là giống như là sao ạ? Tức nghĩa là cái oxy á, khi mà mình nó truyền vào trong tim của mình á, nó không đủ thì nó gây ra tức. Also, when we get signs of angina, it means that a heart attack is probable. Rồi và nếu mà ví như là mình có cái bệnh này thì nó sẽ dẫn đến là bị sao ạ? Bị đột quỵ. So, and when you talk about getting the tightness in there, that could even be a heart attack. Thì nó cũng là vì nó không truyền đủ cái oxy vào cho nên là mình sẽ cảm thấy là tức và khó thở. So, pretty important thing to know, considering a vast percentage of our family could be suffering, that over the age of 60 could suffer from angina. Rồi, hồi nãy em nói là cái này nó sẽ là nguyên nhân là ví dụ như là đối với những người lớn tuổi hoặc là gia đình có tiểu sử thì là có thể là bị này. Nhưng mà ý của bác là phải là mình phân tích vào cái kia hoặc là cái lý do em nói. Angina is just a portion of heart disease, same as high blood pressure would be related to heart disease. Thì cái angina này á, thì nó là được coi là nó liên quan tới bệnh tim mạch. These are things that we want to help ourselves or our clients avoid. Và đây là cái mà mình phải giúp cho khách của mình là phải tránh bị bệnh này. But I think this also shows a good reason why we need to look up all of the vocabulary words. Cho nên là mọi người phải nhớ là khi mà mình đưa ra cái mà từ vựng thì mình phải tìm hiểu như vậy, chứ không phải là mình thấy dịch ra thì nó chẳng liên quan gì tới viêm họng luôn. Okay, are we good with that? Rồi mọi người ok chưa ạ? Ok chưa? Okay, what is Paul Q? 23. 23. Dạ đúng. Mọi người biết từ pháp Q là gì không? B-A-R-Q. Day 2. Ngày thứ hai mình có học á, B phở A-N-R từ Q. Pháp Q là Talked about it yesterday also. pháp Q là gì? Nó sẽ liên quan tới cái gì ạ? What do we use a Paul Q for? Chúng ta sử dụng cái pháp Q để làm cái gì ạ? Nói đi em, nói to lên. Okay, questionnaire. Okay, it's a questionnaire. Đúng, nó đầu tiên nó sẽ là những cái câu hỏi để làm gì ạ? We use a Paul Q to take down family history, medications, health issues. Rồi thì mình sử dụng cái bác kêu để mình hỏi về thông tin của khách hàng, giống như là về tiểu sử, bệnh lý, những liên quan tới những thông tin, thu thập thông tin của khách hàng. But it means physical activity readiness questionnaire. Nó có nghĩa là physical activity readiness questionnaire. Mọi người dở trang bao nhiêu ạ? Trang 6 ra có physical activity readiness questionnaire HQ. All right. What is extensibility?
22. Extensibility là khả năng to hay giãn của cơ ạ. We just talked about it a minute ago. Hồi nãy em vừa nói là extend với lại consent, bây giờ là extensibility. It has to do with the muscle. What does it do? Có nghĩa là sao ạ? Lengthen. Good job. Rồi giãn nha. We just talked about this many times, but again today. Why is it important that our client enjoy cardiovascular training? Tại vì tại sao khi mà mình nói đến là những cái bài tập và về tim mạch đó rất là quan trọng khi mà người khách hàng phải thích những bài tập đó, tại sao ạ? Why is it important they enjoy it? Tại sao? Tại sao người ta phải thích những cái bài tập về tim mạch? Khi mà mình lựa chọn cho họ, mình phải lựa chọn theo sở thích của họ, vì sao? kiên trì nữa. Okay. Okay. Question 17. 17. Why is posture? We talked about why flexibility is important. Why is posture important? Hồi nãy á, mình có nói là tại sao tập luyện dẻo dai quan trọng, thì bây giờ cái câu hỏi là tại sao tư thế đúng lại quan trọng? Why is good posture important? Tại sao tư thế đúng lại quan trọng? Mà giơ tay lên. Prevent injury. Okay. Prevent injury. Giảm chấn thương. What else? Rồi gì nữa ạ? Why is posture important? Tại sao tư thế đúng là quan trọng? Rồi chấn thương hồi nãy bạn kia nói rồi. Okay. I agree with that. Okay. But what would be a better way to express that? You're correct. Đúng là bạn ép cơ, nhưng mà chị em có nói được cái gì mà nó chi tiết, nó đúng hơn, đúng theo ý của anh. So who can you help out? Thì nó vào đúng nhóm cơ thì sao ạ? No. Anybody at the table help out? Wow. Okay, to increase efficiency of what? Kind of. Okay. Actually, if we have good posture, the brain can better communicate to the muscle. So you're both correct. It's just how we want to word it for the... Khi mà cơ thể mình, cái ý thứ hai á, khi mà cơ thể mình ở đúng tư thế đó, thì não sẽ truyền tín hiệu đúng đến We trong can cơ. target the muscle, we can do better, more effective, because the brain can actually talk to the muscle better. Truyền tín hiệu. Okay. What's another reason for good posture? Đúng rồi. Is that correct? How many times a week should we do weight training? Một tuần mình nên tập tạ bao nhiêu lần ạ? Okay, so it's not a one time or a 5 time. It could be something time to something time. Từ đâu đến bao lâu? Cái khoảng không phải là trả lời một con số, mà ý là câu trả lời khoảng bao nhiêu lần, từ mấy lần đến mấy lần.
3 to 5. Actually, 1 to 3. 1 tới 3 lần. 3 to 5 cardio. 3-5 lần là tập luyện cho sức bền tim mạch. Weight training. Weight training là 1 đến And 3 lần. sometimes a beginning client, one time a week is enough for them in the Đối beginning. với khách mới nha, người mới bắt đầu nha, là 1 tới 3 lần. Okay. Who can tell me fit? What does fit stand for? Nói đến tập luyện sức bền có chữ là fitness là nghĩa là gì ạ? Giải thích luôn, giải thích từng chữ ra luôn. What does fit stand for? Fitness là gì? F-I-T-T-E. Đứng lên nó to lên thì nó đi. Cường độ là gì em? Chữ gì chứ? Chữ gì chứ? I'm asking both. Okay, good. It's okay. I'm asking both. What does fit stand for? Từ fit là từ gì anh? Từ fit á, từ fit te thì mình dịch ra là nó có mấy chữ cái nghĩa là gì nhỉ? Không, chữ đâu không phải là từ chữ S mà là frequency, intensity, time, chữ E là gì? Rồi enjoyment. Okay, so this good one just happened here. When we go to take the test, you have to take the test by yourself. Okay. Bác nói là đó, We just sit next to khi each other. mà kiểm tra thì mọi người phải làm bài cho bản thân mình chứ đừng có chỉ cho bên cạnh. Okay. Who can tell me what the cardiorespiratory system is made up of? Rồi mọi người, hệ hô hấp bao gồm những bộ phận gì? Name one. Ngày đầu tiên mình học hệ hô hấp bao gồm những gì giơ tay lên ạ? Hệ hô hấp à? Hệ hô hấp Yeah, pick one, two. Yeah. là hệ tim mạch. Hệ hô hấp Đầu tiên là mũi, no. ống thở, Ok. Dạ, dạ. phổi, Phổi. Okay. Help out. What's next? Rồi em, bổ sung. Biết rồi nhưng mà cardio. Giờ thêm chút cardio vào nữa nè. Sit down. Không có cardio là tên cái gì? Okay, so I think she did respiratory. We need Tất nhiên là bạn cardio. đã nói là hệ hô hấp rồi. So she already did respiratory. Now we need cardio. Bây giờ hệ tim mạch đó là có cái gì? Nhìn thế nè. Sau đó mình sẽ có tim, Tim. Rồi gì nữa? Cầm máu. có máu. Đúng rồi đó. Yes. Thì không có chép bạn nhưng mà nó chép rồi đã chụp hình hoài chứ còn không có chép luôn. The last question. Rồi câu hỏi cuối cùng. What are the 5 anatomical checkpoints? 5 điểm kiểm tra tư thế. Let's pick on somebody new that we didn't pick 5 on điểm yet. kiểm tra tư thế. Đầu, vai, Okay. hông, đầu gối,
thì kiểm tra tư thế nhớ nha. Alrighty. That's it. Rồi, xong rồi đó. What I need everybody to do, we need to spread out now. Rồi bây giờ bác muốn mọi người làm mình ngồi tách ra đi ạ. Ngồi tách ra. Dạ rồi các anh chị, em xin lỗi nha, tại vì em vừa mới chạy ở công ty qua á. Rồi chúng ta học thế nào rồi ạ? Dạ có nhớ được những cái kiến thức trước Tết không ạ? Không, có nhớ là ăn Tết bánh tét cái tét đầu luôn rồi. Dạ thì thật ra thì hồi nãy thì thầy cũng có ôn lại cho chúng ta rồi đúng không ạ? Dạ rồi bao nhiêu anh chị gợi nhớ là hết 100% kiến thức? Của một vài người. Bao nhiêu từ 80% à? Cũng chỉ có một vài người thôi. Dạ rồi, vậy thì chúng ta làm sao để chúng ta thi đây? Dạ rồi các anh chị, tại vì bây giờ thì chúng ta sẽ thi cuối khóa luôn. Chúng ta sẽ thi cuối khóa luôn và chúng ta sẽ thi tất cả những kiến thức mà chúng ta đã học từ ngày đầu tiên đến ngày hôm nay. Dạ, và để thi thì như thường lệ ha, 4 bàn một người giúp em. Xin lỗi, 4 người một bàn. 4 người một bàn giúp em. Ngoài ra nữa, chúng ta có hết tất cả những cái tài liệu, chúng ta sẽ không dùng điện thoại, chúng ta không dùng tài liệu, em bắt được ai dùng tài liệu hay dùng điện thoại, em sẽ đánh dấu bài và sẽ bị trừ 50% điểm. Rồi mà, trừ 50% điểm đấy các anh chị. Rồi, chúng ta điện thoại nè, tắt hết nè. Sách vở tài liệu chúng ta tắt hết luôn, bởi vì kiến thức ở trong đầu chúng ta, kỹ năng ở trong đầu chúng ta. Khi chúng ta gặp khách hàng chúng ta không thể nào luôn đợi tôi một chút xíu tôi lấy tài liệu tôi ra rồi tôi tư vấn cho bạn, nó không thể nào như vậy đúng không ạ? Rồi, cho nên chúng ta có giúp em. Ngoài ra nữa, không trao đổi bài trong quá trình làm bài thi, đúng không ạ? Rồi, như thường lệ ha, chúng ta lại thi đại học một lần nữa. Rồi, cho nên các anh chị mình nhớ nha, chúng ta cố gắng đảm bảo nghiêm túc. Thì em bắt được ai thì trừ 50% điểm nhé. Dạ rồi, chúng ta sẽ bắt đầu trong 3 phút nữa ha. Bắt đầu trong 3 phút nữa chúng ta không trao đổi với các anh chị. Rồi. Bài thi này chỉ là một cái bước để các anh chị hiểu rõ là chúng ta đang hiểu về quản lý cân nặng, về luyện tập trong quản lý cân nặng nó ở ngang đâu. Các anh chị ha, chúng ta sẽ biết được cái điểm yếu của chúng ta ở chỗ nào, chúng ta còn thiếu cái gì, cần bổ sung cái gì, để sau này khi chúng ta nhận được cái bài điểm này rồi cái gọi là cái điểm của mình á, mình sẽ biết được là chúng ta cần phải bồi dưỡng thêm ở đâu. Cái này là tốt cho các anh chị ha, cho nên mình cố gắng mình trung thực và mình làm hết sức có thể. Cái này ha, đồng ý không ạ? Rồi ok, và chúng ta sẽ bắt đầu thi ha.